Đêm qua chiếc lá lìa đời, có con chim nhỏ đứng ngồi không yên. Sáng ra dưới gốc sầu riêng, xác chim nằm đó hồn thiên thu rồi. Trong vô tận cuộc luân hồi, chim và lá đôi người bạn thân. Ngờ đâu một chút tình trần, lao đao lận đận bao lần vì nhau. Hôm nào lá chợt úa màu, chim thôi giọng hót, hư hao vỏ vàng. Buổi sáng khi mặt trời xuất hiện, nhớ nhắc mình bắt đầu một ngày bình yên, đặt niềm vui trong lòng và nở nụ cười trên môi. Giả dụ ngày mai tôi bỏ tôi, dù bao mộng ước vẫn đầy vơi, tôi sẽ đi trong niềm thanh thản, hay ngoảnh nhìn sâu lệ tiếc đời. Giả dụ ngày mai phải tạ từ, một đời gom góp những riêng tư, tôi mang theo tất hay nhường lại, giấu tận đáy lòng bao luyến lưu. Giả dụ ngày mai tôi bỏ mình, yên bình phúc lạc với lời kinh, hay ra đi giữa nghìn thương hận, giữa những giằng co mé tử sinh. Tôi biết ngày mai nếu vắng tôi, vận hồng vẫn rạng, vẫn mây trôi, vẫn tiếng trẻ thơ cười trong trẻo, tôi nghĩa gì đâu giữa cuộc đời. Nếu thật ngày mai sẽ ngủ say, thì nay tôi sống thế nào đây? Lời thương xin nói thay thù hận, hay vẫn ngập lòng chuyện đắng cay? Tôi biết trần gian một giấc mơ, mà vẫn tranh giành đến xác xơ, cố vớt trăng vàng trên bến mộng, mấy độ trầm luân tiếp dài khờ. Ví dụ ngày mai tôi bước xa, bàn tay quen nắm có buông ra, còn hơn thiên hạ từng câu nói, bao nỗi căm hận quên thứ tha. Nếu thật ngày mai tôi bỏ đời, chiều nay ngồi nhẹ ngắm mây trôi, niềm thương xin gửi cùng đây đó, nguyện chỉ mang theo những nụ cười. Tôi như đã đến chưa từng đến, thì đời đâu rớt lệ chia phôi. Hôm nào gặp gỡ chưa từng hẹn, đi chẳng ai chờ, có thế thôi. Một đời như chuyến xe hướng đến phần mộ của mình. Không ai có thể cùng ta đi trọn cuộc hành trình, bao gồm cả người thân, gia đình và bạn hữu. Nếu may mắn có người cùng đi một đoạn, khi họ phải tạm biệt xuống xe, dù không đành lòng cũng nên cảm kích và vẫy tay từ biệt, vì trạm sau chắc chắn sẽ có người khác đồng hành với bạn. Cà phê đắng hay ngọt là do mình bỏ đường hay thêm muối. Một niềm đau thương không nằm ở chỗ làm sao quên đi, mà phụ thuộc vào việc bạn có đủ dũng khí bước qua để đến với cái mới hay không mà thôi. Đời người cũng giống như một ly trà, mới uống vào sẽ cảm thấy đắng chát, nhưng đó chưa phải là tất cả. Đi qua những đắng chát sẽ cảm nhận được vị ngọt nhẹ nhàng. Chúng ta sở dĩ mệt mỏi là vì cứ do dự giữa kiên trì và buông bỏ. Đôi khi hiểu ra rồi, nhưng trong lòng lại không muốn chấp nhận sự thật. Ai bước vào cuộc đời bạn là bởi duyên nghiệp chi phối, nhưng việc gắn bó lâu dài hay ra đi vội vã là do bản thân mình quyết định. Không giải thích mới nhẹ nhàng, không cố chấp mới khai thông, và không hoàn mỹ mới là cuộc đời. Đừng đổ lỗi cho người khác, không cười nhạo bất kỳ ai, cũng chẳng cần ngưỡng mộ họ. Mặt trời chiếu sáng thì ta sưởi ấm, mưa gió nổi lên thì tìm chỗ trú ẩn.
thực hiện mong ước của mình, đi con đường mình lựa chọn, thế giới sẽ thanh bình. Cuộc sống của mỗi con người cũng giống như một cuốn sách vậy. Có trang buồn, có trang vui, có trang đau khổ, có trang hạnh phúc. Bạn hãy mạnh mẽ lên, mỗi ngày lật một trang. Nếu trang nào cũng giống nhau thì cuốn sách chẳng có gì thú vị cả. Phải có trang này, trang kia thì cung bậc cảm xúc của ta mới phát huy được hết khả năng của nó. Trải qua đau khổ, ta sẽ biết trân trọng hạnh phúc hơn. Cuộc đời gặp gỡ hay ly tan đều là nhân duyên. Thuận theo đó mà được yên ổn chính là điều tốt đẹp nhất. Lúc nhỏ, hạnh phúc là chuyện rất đơn giản. Lớn lên rồi, có thể sống giản đơn mới là hạnh phúc. Để không uổng công đến đây một đời, hãy làm việc thiện và yêu thích những gì lành thiện. Vì điều thiện luôn mang lại hạnh phúc cho chính bạn và cho tha nhân. Con người thông thường khi sắp chạm tới hạnh phúc thì hân hoan phấn khởi, nhưng đạt được rồi thì lại lo lắng bất an. Cuộc đời không có gì là tuyệt đối, mà luôn có sự bù trừ. Nếu bạn có được càng nhiều thì trách nhiệm kèm theo sẽ càng lớn. Đời người như mặt trời, có lúc rất sáng, đôi khi lại tối đen. Nhân sinh rốt cuộc chỉ có 2,5 phút thời gian. 1 phút để mỉm cười, 1 phút để thở dài, và nửa phút để thương yêu. Đời người không dài không ngắn, đáng trân trọng thì nên giữ gìn, cần bỏ đi thì hãy buông tay. Có một số người ta quên không được là do không nợ. Một số khác ta nhất định phải quên đi vì không đáng nhớ. Đừng quá tin tưởng vào mắt mình, vì có khi những gì bạn nhìn thấy là những điều đang mong muốn, còn những thứ không thích đã bị bạn lướt qua. Chúng ta đều nghĩ rằng mình làm chủ cuộc đời này, mà quên mất cuộc sống vốn phải cần rất nhiều người phối hợp. Bất luận hôm nay gặp bao nhiêu khó khăn, bạn hãy cứ vững tin rằng chỉ có hôm qua là không thể trở lại, còn ngày mai chắc chắn sẽ đến. Đừng khóc thương quá khứ, buổi ấy đã xa rồi. Đừng thấp thỏm ngày mai, tương lai còn sương khói. Từng phút giây mỗi mới, đừng lỗi hẹn hôm nay. Khéo sống bây giờ đây, đong đầy hoa hạnh phúc. Nếu đánh mất đi nhiệt tâm, con người trở nên lạnh nhạt. Năm tháng đi trôi âm thầm, một ngày một đời không khác. Nếu đánh mất đi trọng tâm, bước chân con người nghiêng ngả, sống trong cõi đời thăng trầm, thiếu chỗ tựa nương buồn bã. Nếu đánh mất đi thành tâm, con người dễ cùng giả dối. Đằng sau dáng vẻ ân cần, thường đã ươm mầm phản bội. Nếu đánh mất đi nhân tâm, con người sát bên tàn nhẫn, từ đồng loại đến hạ cầm, ra tay chẳng hề ân hận. Nếu đánh mất đi lương tâm, con người vô cùng nguy hiểm, đạp trên lẽ phải mà đi, bỏ mặc lương tri hành kiệm. Nếu đánh mất đi từ tâm, con người biến thành vô cảm, niềm đau nỗi khổ tha nhân, một tia mắt nhìn lãnh đạm. Nếu đánh mất đi tín tâm, con người hoài nghi thất vọng, đóng cửa sống trong âm thầm, cho thế nhân toàn hư hỏng. Nếu đánh mất đi chuyên tâm, con người sống không mục đích, khi thế này lúc thế kia, khó thể là người hữu ích.
Nếu đánh mất đi quyết tâm, con người sống trong dã dười, cứ lưỡng lự rồi phân vân, không bước chân làm sao tới. Nếu đánh mất đi chân tâm, con người u mê điên đảo, tự mình xây ngục giam cầm, không biết đâu là lẽ đạo. Mất tâm, đời liền chao đảo, thiếu tâm, phiền não trùng vây. Biết tâm, trở về sống với bao nhiêu màu nhiệm hiển bày. Người đời thường đánh giá và chạy theo cái đẹp bề ngoài trước khi xét đến tính cách. Đa phần người đời xem trọng tiền bạc, không quan tâm đến cảm giác hay hạnh phúc của người khác. Thường người nào bạn yêu thương nhiều nhất, có khi sẽ là người làm bạn đau lòng nhất. Bạn bè, ranh giới của nó thật mong manh. Trong cuộc vui, không biết ai là bạn tốt. Lúc hoạn nạn mới biết bạn tốt thật sự là ai. Trên đời này, bạn rất hiếm hoi gặp được những người yêu thương bạn suốt đời như bố mẹ bạn. Một chút tình thương mở bày, người vui mình cũng đong đầy niềm vui. Một chút nhường nhìn bước lui, nghe hồn thanh thản biển trời bao la. Một chút tha thứ bỏ qua, ngày mai vẫn đậm chung trà đệ huynh. Một chút cử chỉ chân tình, khổ đau gửi lại ánh nhìn tạ ơn. Hạnh phúc không phụ thuộc nhà rộng hay hẹp, mà quan trọng tiếng cười bên trong giòn giã đến đâu. Hạnh phúc cũng không phụ thuộc vào việc nghe được bao nhiêu lời ngọt ngào chúc tụng, mà quan trọng vẫn là khi đau lòng yếu đuối, có người đến bên chia sẻ, vỗ về. Cái quý nhất không nằm ở khối vật chất bạn đang sở hữu, mà chính là những người đồng hành bên cạnh mình. Chúng ta hoàn toàn không thể ép người khác yêu thương mình, chỉ có thể làm cho bản thân trở thành người xứng đáng được thương yêu. Lúc nhỏ cho rằng chảy máu là việc rất kinh khủng, nên bất luận đau hay không cũng bật khóc trước tiên rồi tính tiếp. Lớn lên rồi mới hiểu, rất nhiều khi nước mắt rơi còn thấy đau hơn nhiều so với chuyện chảy máu. Thật ra trên đời này, ngoài sanh tử ra, tất cả đều là chuyện nhỏ. Bắt đầu từ hôm nay, bất luận gặp phải chuyện phiền phức gì, cũng đừng dằn vặt bản thân. Dù tiếp nhận bao nhiêu điều tồi tệ, cũng không nên cảm thấy bi thương. Vì dù sao, cũng còn có ngày mai. Hôm nay chỉ là sự chuyển tiếp. Và hãy nhớ lấy câu nói, càng cố gắng sẽ càng may mắn. Bạn sẽ vượt qua tất cả. Suy nghĩ tích cực. Suy nghĩ định hình con người chúng ta. Ta nghĩ mình thế nào thì ta sẽ như thế ấy. Bạn nghĩ bạn vô dụng, chắc chắn bạn sẽ không bao giờ làm nên trò trống gì, vì bạn chẳng thèm hành động. Bạn nghĩ bạn thông minh, dĩ nhiên bạn sẽ thông minh, vì tự bản thân sẽ biết cách tạo nên điều đó. Chỉ cần suy nghĩ tích cực, mọi chuyện sẽ tốt đẹp thôi. Cuộc sống sẽ ít buồn phiền, vì lúc nào bạn cũng cố biến mọi thứ bạn gặp phải trong cuộc sống thành niềm vui riêng cho bản thân. Thấu hiểu bản thân. Biết người tức là thông minh, biết mình tức là giác ngộ. Chiến thắng bản thân còn có ý nghĩa hơn là chiến thắng cả ngàn trận đánh. Đó là một bài học sâu sắc mà ai cũng cần biết. Tự chinh phục tâm của mình chính là ải lớn nhất mà con người phải trải qua. Do đó, chúng ta nên tập thiền định để hiểu bản thân, biết được bản thân thích gì và cần làm gì để thỏa mãn những điều mình thích, chính là cách giúp bạn sống vui hơn mỗi ngày. Thay thế đố kỵ bằng ngưỡng mộ. Còn đố kỵ với thành công của người khác
thì tâm bạn sẽ còn buồn phiền. Thay vào đó, hãy đón nhận sự thành công của người khác bằng sự ngưỡng mộ. Tâm bình thản sẽ giúp bạn có thể lấy cái tốt của người khác làm gương cho mình, từ đó có động lực phấn đấu. Đố kỵ chỉ làm lòng ta bị vấy bẩn, thậm chí tự khiến mình biến chất, trở thành người chuyên làm những hành động xấu xa mà ngay cả chính mình cũng không ngờ tới. Tìm kiếm sự thanh tịnh ngay trong tâm. Cả đời làm việc, đến cuối cùng chỉ muốn bản thân được an nhàn để hưởng thụ cuộc sống. Ta thường tìm kiếm sự thanh tịnh ở bên ngoài, mà không hay biết rằng sự thanh tịnh thật ra nằm ở trong tâm ta. Nếu tâm ta bớt tham, sân si, bớt ganh đua, ghen ghét, tự khắc sẽ cảm thấy tâm hồn thật thanh thản, thấy cuộc sống bỗng nhẹ nhàng làm sao. Làm chủ cơn giận. Tức giận chỉ là một cục than hồng có thể làm đau người khác, nhưng người bị bỏng đầu tiên chính là bản thân bạn. Sẽ có lúc bạn cáu gắt với mọi người, nhưng bạn đâu ngờ điều đó lại làm hại chính bản thân mình. Đừng bao giờ nói bất kỳ câu gì khi bạn tức giận, bởi giận quá mất khôn. Dễ nói ra những lời nặng nề làm tổn thương người khác, làm đổ vỡ những mối quan hệ. Nhân từ với tất thảy mọi người. Người biết sống luôn nhẹ nhàng với trẻ con, yêu thương người già, đồng cảm với người cùng khổ, nhân từ với người yếu thế và người lầm lỗi. Một lúc nào đó trong đời, bạn sẽ rơi vào những hoàn cảnh đó. Thế nên, hãy biết động lòng trắc ẩn với mọi người từ hôm nay. Ai cũng có nỗi khổ riêng, có người chịu khổ nhiều, có người chịu khổ ít. Chỉ có họ mới thấu. Hãy sống nhân từ để yêu thương, đồng cảm với họ. Khi luôn nhìn người khác bằng con mắt nhân từ, đời bạn sẽ luôn đẹp, mọi thứ đều hoàn hảo. Tâm can bạn sẽ thanh lọc bởi những hành động tốt đẹp bạn dành cho người khác. Tùy duyên. Người biết sống thường để mọi thứ tùy duyên. Cái gì của mình thì nó sẽ thuộc về mình, còn cái gì không phải thì nó mãi mãi sẽ không bao giờ thuộc về mình. Vì vậy, nếu muốn nắm bắt gì đó, đặc biệt là tình yêu, thì hãy để tùy duyên. Bạn có thể cố gắng theo đuổi những điều mình muốn, nhưng có lúc bạn phải biết buông bỏ nếu mọi chuyện đã quá giới hạn và không còn khả năng cố gắng. Cứ nắm giữ chỉ làm bạn đau khổ rồi vấn vương. Muộn phiền sẽ là điều không thể né tránh. Tâm sẽ nhẹ nhàng nếu bạn để mọi thứ tùy duyên. Đó là cách để bạn có thể dễ dàng chấp nhận cuộc sống hơn. Tình, tiền, danh, lợi nghìn năm, kiến bò miệng chén, kiếp tầm trói trăng. Ai chưa xuyên suốt hồng trần, thì thôi cứ tiếp đánh vần mộng mơ. Khi con sống dập bơ phờ, hoát nhiên đại ngộ, bên bờ khổ vui. Nếu người xưa không đi, ta cũng chẳng đến, thì hôm nay chắc cũng đã chẳng thể tương phùng. Nếu người thôi mong cầu, ta lại chẳng chờ đợi kiếm trông. Muôn sự chẳng phải đã dừng ngay khi vừa khởi điểm. Tương phùng hay ly biệt cũng tùy thuận vào sự vận hành lưu chuyển của nhân duyên. Thuận theo tự nhiên, đến đi chẳng tạo tác. Sống trong tướng vô hành, người rời xa ràng buộc. Người vẫn cố chấp thủ, lòng ôm một khối tình, giả như được bên cạnh người mình thương và tác thành với nhau cho đến điểm tận cùng của sinh mạng. Cuối cùng rồi thì sao? Tình yêu đó về đâu giữa muôn ngàn sinh diệt? Người chẳng thể quên, bản thân vẫn còn cất công lưu giữ. Bên cạnh nhau được bao lâu, mãi mãi là đến khi nào? Từng ngày ở nơi đây, nơi núi cao rừng thẳm, ngẩng đầu nhìn xuân qua, cúi đầu nghênh đông tới.
Những đóa thu phong bao bận nở sớm vội tàn, vòng diệt sinh vẫn quay tròn đều đặn. 10 năm nhìn lại, mọi thứ cũng chẳng thể giống như lúc ban sơ. Hàng mi không còn xanh, đôi môi chẳng còn đỏ thắm, ký ức về muôn sự cũng mài mòn theo năm tháng. Người vừa mới đi một đoạn hồng trần, tâm hồn đã nhàu đi vài đổi. Cách biệt bao năm, tìm về quê xưa chốn cũ, người và ta cũng chẳng thể như lúc ban đầu. Cách trở luân hồi chẳng hạn định, sinh tử phân chia, đoạn trường bể khổ cách ngăn, người đi kẻ ở. Thương một người cũng chẳng cần nhung nhớ, dằn vặt bình yên trong khắc khoải đợi chờ. Chỉ cần mỉm cười thật nhẹ, sống cho thật an, và tâm tư phẳng lặng với hiện tại bây giờ là đủ. Dù biểu hiện trong hình hài ngũ uẩn, tâm thế người vẫn có thể tự tại ung dung. Chữ tình trói buộc nhân gian, thoát ly nào có dễ dàng mấy ai. Kiếp ni rồi lại kiếp mai, gặp nhau dệt mộng tàn phai lục trầm. Hồn chim thác xuống cõi âm, ngờ đâu lá cuốn xa xăm đỉnh trời. Lá và chim ở hai nơi, chim rơi lệ khổ không lời nói năng. Chữ tình dựng vách núi ngăn, bờ ni bến nọ thành A Tăng Kỳ. Chữ tình là cái chi chi, nghìn đời chưa cạn, khổ như ri hè. Nhiều lần trong đời, chúng ta thường ít chú tâm đến điều quan trọng nhất trong cuộc sống, mà chỉ chuyên tâm đến những thứ mà ta tưởng là quan trọng hơn. Câu chuyện này đây là một minh họa. Cách đây vài mùa hè, một người đàn ông quyết định đưa vợ và cô con gái nhỏ 5 tuổi đi cùng trong chuyến đi của ông tới một nơi nổi tiếng có nhiều loài cỏ lạ. Mấy tháng này, ông đang tìm việc làm, và chuyến đi này là để được trưởng phòng nhân sự của một công ty rất có tiếng phỏng vấn. Tương lai rất hứa hẹn, vì khả năng nhận được mức lương theo thỏa thuận sẽ đảm bảo cho gia đình ông đầy đủ tài chính lâu dài. Khi gia đình nhỏ tới nơi, trước sự ngạc nhiên của họ, khách sạn họ sẽ ở nằm trên một bãi biển rất đẹp, tuyệt vời hơn những gì mà họ có thể hình dung. Họ nhanh chóng thay đồ tắm, mang khăn, dù, ghế, tiến ra phía biển màu xanh lam trải dài trước mặt. Cả ngày hôm đó, họ cùng nhau nô đùa, bơi, xây lâu đài trên cát. Thật là một ngày tuyệt vời. Sáng hôm sau, khi hai mẹ con vẫn đang còn ngủ, người cha xuống chỗ uống cà phê bên ngoài khách sạn để tham dự cuộc phỏng vấn. Háo hức thêm chút bồn chồn, ông gặp trưởng phòng nhân sự và họ cùng nhau thảo luận. Ở khách sạn, hai mẹ con thức dậy và sau khi ăn sáng, họ chuẩn bị ra biển. Chơi cát một hồi, cô bé nói với mẹ cô bé muốn đi vệ sinh. Cô bé nói đã biết chỗ và sẽ tự đi rồi trở về ngay. Trên đường tới đó, cô bé trông thấy một hàng rào bằng dây xích, có đính một tấm bảng có in hình trên đó. Đó là bức hình một chiếc sọ màu đen có gạch chéo nằm trong một vòng tròn viền đỏ. Phía bên kia hàng rào là một hồ nước xanh. Cô bé chưa từng thấy hồ nước nào xanh như thế và được phủ bởi một lớp màu xanh như cỏ 4 lá. Cỏ 4 lá là điềm mây. Cô bé nghĩ, mình sẽ leo qua hàng rào, bơi vào trong đó và người mình từ đầu tới chân sẽ xanh lè. Cô bé leo qua hàng rào và đắm mình trong chất nhớt đó. Cả người cô như nhuộm xanh. Wow, vui quá, mình hẳn là cô bé may mắn nhất trên đời. Rồi bỗng nhiên cô bé nhoẻn miệng cười. Cô nghĩ ra một kế hoạch lạ lùng. Trên biển, mẹ cô thấy con gái đi đã lâu chưa về, trở nên bồn chồn, đứng dậy đi tìm con. Nỗi sợ hãi tăng dần từng phút khi bà chạy kiếm quanh mà không thấy bóng dáng con gái đâu. Không ai thấy con bé cả. Bất ngờ bà nghe một tiếng hét, rồi trông thấy cô con gái đang đứng trước hàng rào ngăn chiếc hồ nhiễm xanh. Cô bé hét lên
và tạo ra những âm thanh lạ lùng ma quái, khiến tim người mẹ giật thót. Khi người mẹ gọi tên cô bé làm như không nghe mẹ gọi và cắm đầu cắm cổ chạy về phía khu vực ăn uống của khách sạn. Ở chỗ sảnh cà phê, cuộc phỏng vấn tiến triển theo chiều thuận lợi cho người cha. Nỗi háo hức và chờ đợi tăng dần qua cuộc thảo luận tương lai vào làm một công ty với vị trí tốt thật hứa hẹn. Bỗng người cha nghe sau lưng tiếng vợ đầy vẻ sợ hãi gọi tên con gái, và đứa con gái cũng đang la hét kinh hoàng chạy lại về phía ông. Còn ông trưởng phòng nhân sự thì nét mặt lộ đầy vẻ khiếp sợ, dường như không tin nổi vào mắt mình khi thấy một sinh vật đang tiến nhanh về phía sau người ông đang nói chuyện. Từ phía sau, sinh vật xanh lè tấn công chớp nhoáng vào người cha, ôm chặt như muốn siết gãy xương, rồi quay qua phía ông trưởng phòng nhân sự, hắt vấy những mảng nhớt xanh qua bộ vest hiệu Taylor của ông ta. Sinh vật bất thường này bắt đầu hôn lấy hôn để và lặp đi lặp lại rằng: "Ta thích ngươi, ta thích ngươi, ta thích ngươi, ta là quái vật tình yêu đây." Ông trưởng phòng nhân sự lúc này giận điên lên, nạt lớn vào cô bé: "Thôi đi, đủ rồi, thời gian của ngươi đã hết." Rồi ông to tiếng với người cha: "Nói con gái của ông thôi ngay trò này đi, thời gian của nó đã hết và hãy để chúng ta yên." Với tất cả tình yêu thương, người cha cúi xuống mỉm cười với quái vật tình yêu, bồng con bé lên trên tay và nói với ông trưởng phòng nhân sự: "Xin lỗi ông, nhưng thời gian của ông đã hết." Và trong lúc vẫn bồng con gái trên một cánh tay, ông nắm tay vợ, người đàn ông hạnh phúc nhất thế giới, quay lưng bước đi. Bạn phải học kiên nhẫn với chính mình và với mọi người xung quanh. Bạn phải học để chậm lại, dành thời gian để hít thở, để lưu tâm, để hiểu rõ những gì mình đang có. Hãy tin rằng khi bạn cần câu trả lời thì vũ trụ sẽ gửi tín hiệu và nó sẽ hiện ra rõ ràng. Bạn sẽ biết điều gì cần nói, cần làm, cần cho đi. Tin vào bản thân mình, vào cuộc sống mình đang nắm giữ. Tin rằng bạn có khả năng và hiểu khả năng mình ngang đâu. Hãy cho bản thân không gian và thời gian để làm điều đó. Tuổi thơ tôi nhiều màu sắc như những cây chì màu. Tôi không nhớ rõ là khi nào, nhưng mẹ là người tặng món quà đầu tiên cho tôi. Đó chính là hộp bút chì màu gồm 10 cây. Tôi sướng phát điên lên được, lấy màu ra vẽ. Đỏ, vàng thường là màu tôi yêu thích, và tôi ghét màu xám, chẳng vì lý do gì đặc biệt cả. Tôi thường vẽ viền bằng bút chì trước tiên, và rồi tô màu bên trong hình vẽ bằng chì màu. Có những lần tôi tô màu bị lem ra ngoài. Xe đua, tên lửa, máy bay thường nằm trong danh sách ưu tiên của tôi, những thứ có thể mang tôi đi nhanh. Trong chớp mắt, những cây viết chì không còn nhọn đầu, không còn phân biệt được vì lớp sơn ngoài đã bị trầy, màu sắc lẫn lộn. Tôi luôn luôn kết luận rằng tất cả màu sắc trên đời này đều nằm trong hộp chì màu, và tụi bút màu tuyệt diệu đã khiến cho thế giới bé nhỏ của tôi quá hoàn hảo. Cho đến ngày tôi mang hộp chì màu đến lớp trong một cuộc thi vẽ. Ngày tôi chạm trán trực tiếp với một nửa còn lại của thế giới, tôi thấy chúng bạn mang tới cuộc thi những hộp chì màu 20 tới 30 cây. Những chiếc hộp có màu đồng đỏ, đỏ tía, màu cam và rất nhiều màu tôi không có. Mặc dù hộp chì của tôi thiếu nhiều màu sắc, nhưng tôi nghĩ không sao, tôi đã có những màu rực rỡ nhất rồi. Tôi thấy tụi bạn vẽ phác họa thật điêu luyện với những gì chúng có, và tôi bắt đầu cảm thấy mình giống như cây bút chì nhợt nhạt, vô ích và không hiệu quả. Cuộc thi vẫn tiếp tục. Đứa bạn với hộp bút chì nhiều màu hơn hỏi mượn tôi cây chì màu xám và xanh lá cây vì cây của nó bị gãy. Màu xám, tôi đang băn khoăn, rồi như cái máy tôi đưa cho đứa bạn. Nó hòa chung với một sắc đỏ, tẩy tẩy bằng tay lên bức vẽ, tạo nên một cái bóng rất tuyệt. Bức hình tuyệt vời đến nỗi tôi bắt đầu cảm thấy mình như một cây chì khác mới lạ trong hộp màu mà mới chỉ được sử dụng. Nhưng tôi đã giúp cậu bạn. Xám có vẻ thậm chí không phải là lựa chọn cuối cùng tôi dùng đến. Tôi để nó một góc trong hộp màu và chưa bao giờ sử dụng. Cây chì xám vẫn mới nguyên và nhọn, và rốt cuộc lại làm nên chuyện với một người khác
vào đúng lúc. Khuôn mặt thằng bạn đầy sung sướng khi nó trả lại 2 cây chì màu với nụ cười tỏa nắng. Bài học ở đây là gì? Có những lúc, thậm chí những thứ không đẹp và ít được sử dụng của bạn lại trở nên có ích với một ai đó tình cờ và đúng lúc. Có thể bạn không bao giờ là màu sắc được ưa chuộng đối với người khác, nhưng một ngày nào đó sẽ đến lúc họ cần bạn để tạo nên một tuyệt phẩm. Và như thế, bạn trở thành một cây chì màu tô thêm sắc màu cho nụ cười của ai đó. Đôi khi, những người đã trải qua nhiều giông bão cuộc đời thường mất rất nhiều thời gian hơn để tìm được con đường của mình, bởi vì sự nhạy cảm của họ là con dao hai lưỡi. Trong cùng của nó là sức mạnh chống trả lớn, nhưng lại dễ tổn thương hơn trước những nỗi đau cuộc đời. May là tâm hồn con người không có khái niệm về giới hạn cuối cùng. Con người ngày càng nghiêng về sự hưởng thụ, luôn đi tìm những cảm xúc tốt từ tiện nghi vật chất và sự ngưỡng mộ của những người xung quanh, nên chẳng còn mấy ai ý thức giữ gìn lòng thành thật. Mặc dù ai cũng biết rằng thành thật là một đức tính tốt và ai cũng trông mong người khác thành thật với mình, nhưng một khi bị cuốn vào vòng tranh chấp bất tận của cuộc sống thì người ta lại thấy lòng thành thật chính là trở ngại căn bản để vươn tới thành công. Nhiều người còn dám tuyên bố rằng sống giữa xã hội bây giờ mà cố giữ lòng thành thật thì đó là thái độ sống rất ngây thơ. Theo họ, phải khôn khéo và đầy kỹ xảo trong từng hành động thì mới là kẻ thức thời và mới hy vọng thành công. Thế rồi, người ta đến với nhau bằng những màn trình diễn rất ngoạn mục, từ những lời nói trau chuốt bóng bẩy đến những hành động lịch lãm dễ thương. Chỉ cần thu phục được đối phương, dù phải nhồi nặng thêm những điều hoàn toàn trái ngược với sự thật, thì ta cũng chẳng chút ngại ngần. Thật khôi hài khi khán giả trung thành nhất lại chính là người thân yêu nhất của ta. Một ngày nào đó, khi ta không còn đủ sức để diễn nữa, lớp phấn son kia sẽ tự rớt xuống, thì niềm tin yêu của người ấy cũng sẽ rơi rụng theo. Dù ta cố gắng biện minh bằng tất cả lòng thành khẩn, thì cũng rất khó để đưa tâm thức họ trở về vị trí cũ. Trừ phi đó là người có hiểu biết và tình thương lớn, thì họ mới chấp nhận và tha thứ cho ta. Dù vậy, vết thương trong họ vẫn còn đó. Sau này, ta có muốn tuyên bố điều gì quan trọng thì họ cũng vẫn đề phòng và xét lại. Họ không dễ dàng trao trọn niềm tin cho ta như xưa nữa. Đành rằng cuộc sống đôi khi cũng cần sự khôn khéo, nhưng chút ít thôi. Ta chỉ nên dùng nó trong những trường hợp đối phương chưa sẵn sàng tiếp nhận sự thật, chứ không phải là thói quen để tạo thêm lớp phấn son giả tạo cho mình. Mà dù phải dùng tới chiêu thức kỹ xảo để giải quyết vấn đề cho trót lọt, thì ta cũng phải có trách nhiệm tìm cơ hội khác để trình bày lại sự thật. Đừng đợi người kia phát hiện ra, thì ta sẽ mang tội danh lừa dối. Một trong những lý do khiến ta có niềm tin vào cuộc sống, đó là mỗi lời ta thốt ra đều được người khác lắng nghe và tin tưởng. Và không gì thoải mái cho bằng được sống chung với những người mà ta không cần phải dò xét hay đối phó bằng bất cứ chiêu thức nào. Chỉ cần nhìn nhau là đã hiểu nhau rồi. Bởi lẽ muốn thương nhau thì phải hiểu nhau, muốn hiểu nhau thì phải tin tưởng nhau, mà muốn tin tưởng nhau thì phải thật lòng với nhau. Trong thực tế, người thành thật rất dễ bị kẻ xấu lợi dụng hay lấn lướt. Nhưng vũ trụ vốn rất công bằng. Những người thành thật cũng chính là những kẻ luôn gặp những điều may mắn nhất trong cuộc đời, và họ không bao giờ đi tới bước đường cùng vì bị kẻ khác hãm hại cả. Cho nên, ta đừng vì vài thất bại nho nhỏ khi đem lòng thành thật ra đối xử mà lại cố gắng tạo dựng cho mình thói quen đề phòng hay thiếu thành thật với mọi người. Mất đi quyền lợi thì ta vẫn còn vạn cách để khôi phục, nhưng lỡ mất đi sự hồn nhiên chân thật thì ta sẽ không biết tìm lại bằng cách nào.
Không có sự hồn nhiên linh thiêng ấy, ta sẽ có cái nhìn sai lệch lên mọi đối tượng và hoàn cảnh. Rồi ta lại đổ thừa cuộc sống này chỉ là những vở tuồng mộng ảo. Rõ ràng, mộng ảo là do chính tâm thức điên đảo của con người dệt lên, chứ đó không phải là bản chất của cuộc đời, vì cuộc đời vốn rất tươi đẹp. Thành thật với chính mình. Không có một nguyên tắc chuẩn xác nào để giúp ta biết khi nào phải thành thật, hay phải thành thật tới mức độ nào, bởi vì quan niệm về giá trị hạnh phúc của mỗi người mỗi khác nhau. Nếu ta cho rằng hạnh phúc là có được thật nhiều tiền bạc hay quyền lực, thì chắc chắn ta không thể nào đem lòng thành thật ra như một loại bảo bối để ứng phó giữa những cuộc cạnh tranh khốc liệt của cuộc sống. Chỉ có kẻ nào thấy được hạnh phúc chân thật từ chính cõi lòng bình yên, từ việc buông bỏ bớt những mong cầu hay chống đối không cần thiết, thì họ mới kiên quyết bảo vệ tâm hồn mình. Họ thà chấp nhận để việc hư, chứ nhất định không để cho tâm mình hư. Bởi tâm hư khó sửa gấp 100.000 lần so với việc hư, và nếu việc thành mà tâm hư thì ta cũng chẳng thể nào hạnh phúc được. Thế nhưng lắm lúc ta lại hoang mang đứng trước sự lựa chọn nên giữ gìn lòng thành thật hay tiếp tục bước vào vai diễn để có thêm quyền lợi. Bởi vì không phải lúc nào nội lực của ta cũng đủ mạnh để chế ngự những lực hấp dẫn bên ngoài, kích động vào hạt giống tham lam của mình. Đó thật sự là một cuộc đấu tranh rất cam go. Kẻ nào có ý chí mạnh mẽ hướng tới giá trị cao cả của cuộc sống thì mới hy vọng bảo vệ được lý trí sáng suốt của mình. Nhưng thực tế cho thấy không phải lúc nào sử dụng ý chí cũng thành công. Ta không thể gắng gượng áp đặt chân lý tốt đẹp vào nhận thức của mình khi nó đang rơi xuống một vị trí quá thấp. Cho dù ta đã quyết lòng muốn sống với tâm chân thật, thì năng lượng của thói quen sống che đậy và giả dối vẫn có thể hạ gục ý chí của ta như thường. Vậy, muốn làm chủ bản thân thì ta phải hiểu được chính mình. Muốn hiểu được chính mình thì ta không được dùng ý chí để nhồi nặng tâm mình thành ra một sản phẩm tốt đẹp để rồi tự lừa dối mình. Ta tức giận mà không chịu nhận là mình đang tức giận. Ta ganh tị mà cố nghĩ là mình đang phấn đấu thi đua. Ta hèn yếu mà lại cho rằng mình đang nhịn nhục. Lý do ta không thấy được chính mình đó là do sự can thiệp quá vội vàng của ý chí. Bởi ý chí là năng lực hướng tới sự tốt đẹp. Nó được làm ra từ những kinh nghiệm và kiến thức tích lũy, trong khi thực tại lại là một cái gì đó rất khác với trình độ ý chí, mà bản thân của ý chí cũng chỉ có thể kìm hãm sự phát triển của phiền não, chứ không thể nào chuyển hóa được chúng. Cho nên, ý chí không những không giúp được ta trong trường hợp này, mà còn khiến ta đánh giá sai lệch về trình độ của mình. Ta sẽ trở nên chủ quan và sẽ bất ngờ trước những phản ứng vụng về đến tệ lậu của mình mà không hiểu tại sao. Vì thế, nhìn vào tâm thức của mình cũng cần có thái độ thành thật. Khi ta chưa biết cách tháo gỡ đúng đắn thì hãy quan sát nó như chính nó đang là. Đừng bắt ép nó phải thế này hay thế kia. Cái nhìn thành thật ấy thường được gọi là trực giác, nhìn như mới nhìn lần đầu tiên. Đó là cái nhìn chưa đi qua sự nhồi nặng của tâm tưởng, cái nhìn không mang theo thái độ bảo vệ cái tôi của mình. Loại trừ được thái độ yêu thích hay ghét bỏ trong khi quan sát tâm mình, thì chắc chắn ta sẽ thấy rõ chân tướng của nó. Ta sẽ thấy rõ nguyên nhân sâu xa nào đã thúc đẩy và tạo nên những tâm lý mình đang có. Chỉ cần im lặng và thông thả quan sát, như xem cuốn phim đang từ từ mở ra, thì ta sẽ thấu hiểu được từng mảnh tâm lý từ thô lậu đến tinh tế. Điều này phải cần đến quá trình luyện tập kiên trì, chứ không thể nào thành công mau chóng được. Tuy nhiên, khi ta bắt đầu thành thật với chính mình, chấp nhận những gì mình đang có, rồi mới tìm cách tháo gỡ thay vì phủ nhận hay đàn áp, thì đó đã là bước tiến cực kỳ quan trọng của công trình chuyển hóa tâm tính rồi. Trong quá khứ, ta cũng đã từng quyết tâm cải thiện mình, nhưng trải qua nhiều năm tháng mà ta chẳng tiến được bước nào, đôi khi lại còn bị lui sụp. Nguyên nhân lớn nhất là do ta chỉ dùng toàn ý chí, không chấp nhận trình độ mình đang có. Thậm chí
ta còn khinh ghét bản thân mình, luôn mặc cảm khi nhìn thấy những năng lượng xấu xuất hiện trong tâm. Nên nhớ, đó là kết quả của lối sống thiếu tỉnh thức của chính ta. Ta không thể ra lệnh nó phải thay đổi ngay khi ta chưa thực sự tập luyện với công phu và thời gian đủ lâu để tạo dựng cho mình một thói quen mới bền vững. Cho nên, điều kiện quan trọng nhất để chuyển hóa những thói hư tật xấu trong chính mình là ta cần phải thấu hiểu và chấp nhận chúng như một phần của con người mình. Mà muốn thấu hiểu chúng, cách hay nhất là ta phải nhẹ nhàng và thân thiện với chúng, thậm chí phải xem chúng là bạn. Những người được nhân danh là đạo đức hay tu hành lâu năm thường dễ mắc vào cái bẫy này. Họ đem hết sức bình sinh ra để cố gắng trở thành thánh thiện, trong khi khoảng cách giữa sự thánh thiện và trình độ hiện tại của họ còn khá xa. Đôi khi, chính lòng háo hức muốn trở thành thánh thiện đã che khuất tâm thức có thật của họ. Họ ngưỡng mộ rồi tiêm nhiễm sâu sắc những kinh nghiệm quý báu của những bậc tiền bối. Vô tình, họ lại ngỡ đó là trình độ của mình. Họ đang không thể tha thứ vì lòng dạ còn hẹp hòi và cố chấp, mà cứ phấn đấu dán vào tâm thức mình nhãn hiệu từ bi. Nên bề ngoài tuy đã tha thứ, nhưng trong lòng họ vẫn còn đầy sân hận. Thái độ tự kỷ ám thị này là bức tường trở ngại rất lớn cho công trình khám phá chân lý. Muốn tới được chân lý thì phải sống thật với chân lý ấy, chứ không thể dùng sự thông minh để nắm bắt, tưởng tượng hay cố uốn nắn tâm mình. Dĩ nhiên, không phải lúc nào ta cũng có cơ hội để quan sát tâm mình một cách thành thật. Ta còn phải ứng phó giao tế với mọi người, còn phải tranh đấu để có thêm tiện nghi hưởng thụ, nên có lúc ta phải dùng đến ý chí để tạm thời vượt qua hoặc che đậy phiền não của mình. Được cái này, ta phải đành mất cái khác. Đó là quy luật tất yếu của cuộc sống. Song ta vẫn còn kịp cứu chữa tâm mình nếu sau buổi trình diễn bất đắc dĩ ấy, ta biết nhìn lại và tự nhắc nhở mình sẽ cố gắng để không lặp lại lần nữa. Đến khi nào ta ý thức mạnh mẽ đâu là giá trị hạnh phúc chân thật, đâu là mục đích cao cả của cuộc sống, thì chắc chắn ta sẽ dành nhiều cơ hội hơn để sống với cái tâm chân thật của mình. Ta sẽ sẵn sàng từ khước những gì làm phương hại đến những hạt giống quý báu trong tâm hồn mình. Bởi ta biết rất rõ những gì được tạo dựng trên nền tảng không chân thật sẽ không thể tồn tại lâu bền. Và nó chính là chướng ngại lớn lao khiến ta không thể đến gần với nhau được. Như vậy, nghệ thuật sống cao cấp nhất không phải là trình độ kỹ xảo uốn nắn tâm mình thành một kiểu mẫu tốt đẹp nào đó mà không có nền tảng của sự chuyển hóa thật sự. Từ bây giờ, ta hãy cố gắng luyện tập thuần thục kỹ năng thấy rõ tâm mình ở mọi lúc mọi nơi. Nhớ kiên trì quan sát nó nhiều lần bằng thái độ nhẹ nhàng và từ tốn, mà đừng nhồi nặng hay đàn áp. Luyện tập được như thế thì cơ hội làm chủ được bản thân mình rất cao. Khi làm chủ được bản thân, ta sẽ có nhiều cơ hội để nắm giữ hạnh phúc trong tầm tay. Ta sẽ không còn than oán cuộc đời này sao có quá nhiều điều phiền toái hay mau chóng đổi thay. Sống được với cái tâm hồn nhiên chân thật là ta đã chính thức hòa điệu với sự vận hành của vũ trụ. Đó là lối sống của bậc trí thức, là ước mơ của biết bao người đã không tìm thấy giá trị hạnh phúc chân thật từ những tấn tuồng đầy kịch tính của cuộc đời. Dù chưa tìm thấy được con người hồn nhiên chân thật, nhưng ta tin chắc rằng nó vẫn còn nguyên vẹn đó, chứ không hề tan biến đi đâu. Vì có nhiều khi tâm hồn ta thật sự vắng lặng, không còn bóng dáng của những tham cầu và chống đối, thì ta bỗng nhìn thấy nó hiện về tựa chừng chưa bao giờ xa cách. Có nhiều khi từ vườn khuya bước về, bàn chân ai rất nhẹ, tựa hồn những năm xưa. Phôi pha, Trịnh Công Sơn. Xin cảm ơn đất trời cho tôi được về tôi, bao năm làm lữ khách, thấm thía nỗi đau đời. Tôi đang ở trong một thành phố khá rộn nhịp, nhưng lại thấy mình là người đơn độc.
Hạnh phúc lúc này có lẽ là cố tìm cho ra một người bạn thân để nói chuyện. Lâu lắm, thử nghĩ đời sống cả ngày mà không có một ai đó để nói chuyện thì chắc đời rất tẻ nhạt và rất buồn. Có một hôm ngồi ù lì trong tuyệt mùa thăm thẳm, tôi bỗng thấy bóng mình hoang lương dưới ánh đèn cầy. Bạn Tứ Tuyệt nói: con người bây giờ không có thời gian để cô đơn. Vâng, làm sao cô đơn được khi xung quanh bạn có quá nhiều kỹ nghệ ảo. Tháng 7 này, ánh nắng thường chết yểu vào đầu giờ ngọ và nhường ngày tàn lại cho những cơn mưa cảm thông. Thành phố lúc này như dần vào xa vắng. Tôi đã hình dung được bức bích họa chập trùng lặng im của thành phố, lúc những lớp mưa lất phất mù mịt lên trên các con đường. Cảnh tượng đông vui thoáng chốc khép chặt lại, chơ vơ giữa làn sương mờ. Ai đó đi thoáng ngang qua, lặng lẽ với nhịp chân nặng hạt. Tôi liên tưởng như một gã nghệ sĩ vội vã tấu khúc flamenco dị thường và đang cố mang đi thông điệp của hòa quyện yêu thương. Đã bao lần trong đêm dài tôi tự hỏi mình đang làm gì giữa cuộc đời này. Hãy tưởng tượng mình đang say sưa vùi đầu để làm một nhạc sĩ tài hoa, một chính trị gia vĩ đại, một doanh nhân thành đạt, một kỹ sư lỗi lạc, một nhà truyền giáo, một người cha, một người mẹ. Mình làm là vì cái gì? Tôi nghĩ tất cả đều có mục đích hết. Mục đích đó nằm ở chỗ cao thượng hay hạ đẳng mà thôi. Người cao thượng thì muốn hy sinh cái của mình cho người khác. Người hạ đẳng thì muốn người khác phải hy sinh cho mình. Con người vô vọng phải bước đi đơn độc trên mặt đất với thời gian, không gian bao trùm vô biên. Tôi đã mỏi chân cho những triền miên của đời mình. Những ước ao, những dự án, tất cả đều đã trở thành vô vọng. Nỗi đời luôn đi đôi với dòng suy tưởng miên man cơm áo gạo tiền. Làm sao để ta thoát ra những vụn vặt của thế gian? Em ở đâu? Tôi ở đâu? Kiếp này em là gì và tôi là gì? Có bao phạm trù đen trắng đuổi nhau, tìm nhau để giăng mắt hư vô. Những lý luận chữ nghĩa trở thành vô nghĩa trước thực tế biến chuyển cuộc đời. Hạnh phúc là một điều không bao giờ có thật khi nó dịch thành danh từ suông. Hạnh phúc là hành động trong khổ đau, vì không đau khổ lấy gì làm chất liệu, không buồn thương sao biết chuyện con người. Hạnh phúc là khi bạn biết trân quý những gì bạn đang có. Dường như chúng ta chẳng bao giờ nhận ra rằng mình đang nắm trong tay nhiều thứ quý giá, cho đến một ngày nó tuột mất khỏi tầm tay. Chỉ khi đó ta mới nhận ra, mới hối hận, mới cảm thấy tiếc nuối rằng vì sao lại để nó tuột mất, và nghĩ như thế tất cả là muộn màng. Ở đời không có gì gọi là muộn màng cả. Như tôi có nói, đời là phải có mất đi cái gì đó mình mới chịu lớn lên. Những hành động, những suy nghĩ sẽ định nghĩa toàn bộ tương lai cuộc đời mình. Không một ai có thể giúp cuộc đời mình bằng chính mình cả. Cho nên đừng bao giờ buồn phiền, trách móc, than vãn. Cũng đừng để ai đó làm ảnh hưởng, phiền muộn tâm yên bình của mình. Cuộc đời khi đếm thời gian thì dài, mà nhìn lại thì ngắn. Nó ngắn trong khoảnh khắc và dài trong ước mơ. Nên cuộc đời chớ vì một ai không xứng đáng mà tự làm khổ cõi lòng mình. Hãy xem nhẹ tất cả. Chuyện quá khứ là chuyện phù du, như bong bóng nước trôi dài, như đèn nhấp nháy đêm thâu, như bóng hình ảo vui sầu chim bao, và như đám mây hạ, thôi thì còn đâu. Cuối tháng 7, tôi đã tròn 30 tuổi. 30 tuổi tự đứng vững bằng hai chân. 30 tuổi là một khoảng thời gian chất chứa biết bao cảm xúc đang chéo nhau. Tình yêu, thân phận, giận hờn, hơn thua, cô đơn, buồn đau, lý tưởng, tham vọng, tuyệt vọng, trăn trở, lang thang. 30 tuổi là 30 gam màu kết tinh thành một tràng ký ức. Có những người bạn một thời rất thân,
Nay gặp lại bỗng dưng lạnh lùng như người xa lạ. Có những người mới gặp hôm qua đây đã xem như bạn thân lâu rồi. Dường như rất lạ, cũng dường như rất xa. Đâu đó hoài niệm trong trẻo ký ức một thời. Nếu có ai đó thương yêu trân quý bạn, thì dẫu bạn có sống như thế nào, người ấy vẫn lắng nghe, vẫn trân trọng sự có mặt của bạn. Người ấy sẽ không bao giờ bỏ rơi bạn những lúc bạn gặp khó khăn. Chính tôi cũng vậy, đã không còn phụ thuộc xem trọng một người để rồi người ấy coi mình chẳng ra gì. Phải tập nương tựa chính mình. Cuộc sống là khéo, là trưởng thành rồi lớn lên. Hơn thua so với chính mình, hôm nay mình phải hơn mình hôm qua. Phải tập buông những thứ không thuộc về mình. Đừng bao giờ tiếc nuối quá khứ. Hãy tiếc nuối khoảng thời gian mình đã đầu tư sai lầm. Sai lầm nhưng không được bi quan hay hờn trách, vì mọi sai lầm đều được chữa lành bằng thời gian. Hãy đi bằng chính đôi chân mình. Hãy để tâm hồn tự do trong mọi nghĩ suy. Tôi có viết một câu thư pháp bằng tiếng Anh được đặt ở bàn trà mà tôi rất thích. Be free where you are. Sống tự do bất cứ nơi nào bạn muốn. Đời cần lắm sự tự do. Tự do như một cánh chim bằng, thông dong giữa bầu trời yên bình mỗi sớm bình minh. Tự do mà không được lãng phí thời gian. Tự do trong mỗi ngày với lối sống giản dị, với hạnh phúc bản thân, với tâm hồn tĩnh tại. Thực ra chúng ta có rất nhiều thời gian, và chúng ta sử dụng thời gian một cách hoang phí. Mới đây thôi, tôi có đọc tờ báo làm tôi ấn tượng. Có một quán cà phê viết dòng chữ trên bảng hiệu rằng: ở đây chúng tôi không có wifi, hãy trò chuyện với người bên cạnh bạn. Rất hay, một lời nhắc nhở tuyệt vời. Tự do là có mặt, là sống với giây phút, là trân quý người xung quanh. Có lẽ ngày nay chiếc điện thoại thông minh đã giết chết tự do của chúng ta rất nhiều. Thay vì mình làm chủ nó, vô tình nó trở lại làm chủ mình. Mình sống phụ thuộc vào nó, rồi mình kiếm ít nhất là một cái cớ biện minh cho lối sống buông lỏng thờ ơ của mình. Xin hãy có mặt thật sự với người bên cạnh bạn. Đó mới là điều quan trọng, mới thực là người tự do. Mây trôi hững hờ, nước chảy lặng thinh, nghe rần rợn lời tâm sự qua khung cửa. Ngày tháng vô tình bạc mệnh, cứ vậy lướt nhanh. Phong tình, tuế nguyệt, thanh xuân, thoáng chốc bạc đầu sương phủ. Trong đêm vắng, muốn nhìn một đôi bàn tay mềm gảy nhẹ khúc cổ cầm nhất dạ, để nhớ nhung dấu vết mù sa, nơi sâu thẳm quá khứ, hiện tại, vị lai, mà cuộc tao phùng kỳ ngộ chỉ là lướt qua nhau. Tường duyên hồng trần hợp tan vô định, đến phút cuối chỉ là khách bộ qua đường. Nên người xưa mới tin rằng mọi chuyện trên thế gian thường thuận theo một quy luật nhất định, mới bảo mọi sự tùy duyên. Hữu duyên thiên lý năng tương ngộ, vô duyên diện kiến bất tương phùng. Nếu người có duyên, có tình cảm với nhau, dẫu cách xa nghìn vạn dặm vẫn xem như bên cạnh. Ngược lại, người không duyên, không có tình cảm, dẫu có gặp mặt vẫn tựa như xa cách. Tôi đã hiểu sự đời như thế, nên tập cho mình có đời sống thanh nhã, tự tại, vô tư, không phiền lo. Bởi trầm tư quá khiến mình thành khép kín. Chúng ta đã gặp nhau nhiều lần trong đời, nhưng được mấy người hiểu bạn và tôi. Có thật nhiều người quý mến bạn, nhưng khi bạn cần sự san sẻ, giúp đỡ của ai đó, thì được mấy người tìm đến. Chính thời gian làm cho tôi hiểu sự đời nhiều hơn. Hạnh phúc không phải cứ mãi ở bên cạnh nhau. Hạnh phúc chỉ là cần hiểu nhau. Như tôi đã viết, thương nhau không nhất thiết phải nói nhiều với nhau, mà cùng nhau giúp nhau vượt qua mọi khó khăn. Khi tôi khó khăn, bạn luôn bên cạnh, đồng hành giúp tôi vượt qua, thì cả cuộc đời này làm sao quên được. Sông có thể không dài, núi có thể không rộng,
nhưng nước chảy đá tất phải mòn. Có nhiều chân lý mãi mãi là chân lý. Thuận theo lẽ tự nhiên, mình nhất định sẽ yên bình. Vì sự sống vốn biến dịch nên mới sinh ra cái này, cái kia, đồng hành với nhau. Tuy hai mà một, tuy một mà hai. Thuyết vũ trụ cũng phát khởi bởi cái này, cái kia. Vô cực sinh thái cực, thái cực sinh lưỡng nghi, lưỡng nghi sinh tứ tượng, tứ tượng sinh bát quái, bát quái biến hóa ra vô cùng. Từ không thành có, từ có sanh âm dương, âm dương sanh bốn hướng, bốn hướng sanh tám phương, tám phương biến hóa vô tận. Thuyết ngũ hành cũng nói đến sự tương sinh tương khắc. Tương sinh, cái này cần đến cái kia. Tương khắc, cái này khắc chế cái kia. Thuận theo lẽ thiên nhiên gọi là tương sinh. Như thủy sinh mộc, mộc sinh hỏa, hỏa sinh thổ, thổ sinh kim, kim sinh thủy. Thuận theo lẽ xưa nay gọi là tương khắc. Như mộc khắc thổ, thổ khắc thủy, thủy khắc hỏa, hỏa khắc kim, kim khắc mộc. Nhờ có thuyết ngũ hành nên mọi vật mới quân bình trật tự, sự sống không ngừng giúp đỡ, khắc chế và nương tựa nhau. Người hiểu đạo lý, trong sinh đã có khắc, và trong khắc có sinh. Bụt xuất hiện ở chốn hồng trần vì mọi người chúng ta. Chúng ta tôn kính Bụt bởi người có trái tim quá từ bi, quá nhân hậu. Khi Bụt còn là thái tử, người có cuộc sống giàu sang phú quý, uy quyền của bậc đế vương. Có kẻ đón người đưa, có vợ đẹp con ngoan, có chăn êm nệm ấm, có cận thần hộ vệ. Rốt cuộc, người buông bỏ tất cả để đi tìm sự an vui, tự do nội tâm cho mình, cho người. Đến khi thành Bụt, người đi chân trần, khoác lên thân mình tấm vải gai thô, ăn ngày một bữa, ngủ dưới gốc cây, không vợ, không con, sống đời du sĩ. Nhờ hiểu biết thông tuệ cùng với trái tim nhân hậu, nên người mới độ được tất cả các vua chúa, các bộ tộc như vua Bimbisara, vua Ajatasattu nước Ma Kiệt Đà, vua Pasenadi nước Kiều Tác La, hay bộ tộc Buli ở Alakapa, bộ tộc Lichavi ở Vesali, bộ tộc Malla ở Pava, bộ tộc Koliya ở Ramagama. Gần nhất là bộ tộc Sakya ở Kapilavatthu. Có lẽ được biết nhiều hơn cả là lúc Bụt độ cho Angulimala, kẻ giết người không gớm tay, cho đến nàng Kimala có sắc đẹp tuyệt trần, đã làm cho biết bao đàn ông thân bại danh liệt, tan nhà nát cửa. Khandala là người hốt phân thuộc giai cấp bần cùng, Jivaka là một lương y nổi tiếng, Anathapindika là một doanh nhân giàu có. Người ta phủ phục trước Bụt không phải bởi uy quyền, mà bởi sự bao dung, từ bi đầy trí tuệ. Chỉ có tình thương yêu không bờ bến của Bụt mới ôm được tất cả mọi thành phần thuộc nhiều giai cấp, dẫu đó là người nghèo hay người giàu, người ngu hay người trí, là rác hay là hoa. Bụt ôm vào lòng tất cả bằng tình thương không giới hạn. Cũng vì tình thương vô biên nên Bụt lại phải viết kinh thư lên tâm mỗi người, chỉ đợi người sau hữu duyên đọc, hiểu và tìm được bến đỗ bình an thật sự. Tôi lại hỏi vu vơ, mình đang tìm gì giữa cuộc đời này?